Hỡi đồng bào cả nước, tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được. Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc. Lời bất hủ ấy ở trong bản tuyên ngôn độc lập năm 1776 của nước Mỹ. Bản tuyên ngôn độc lập vang vọng giữa quảng trường Ba Đình trong ngày 2 tháng 9 năm 1945 lịch sử. Đó chính là khát vọng hòa bình, độc lập, tự do và lẽ sống của tất cả các dân tộc trên toàn thế giới. Trong những năm tháng trường kỳ kháng chiến gian khổ, những khát khao về hạnh phúc riêng đã được mọi người dân Việt Nam gác lại để đặt những giá trị cao quý của độc lập, tự do, thống nhất và hòa bình của Tổ quốc lên trên hết. Với má thiệt nhất con trên cỏ gì cũng đổ ngực. Chẳng thề nó đi có chết thì nữa nó cũng làm tròn nhiệm vụ. Những năm tháng khói lửa đạn bom đã đi qua, dân tộc Việt Nam với chân trần chí thép trong chiến đấu lại thể hiện lòng nhân hậu, hòa hiếu khi sẵn sàng gác lại quá khứ, giang tay mở lòng hợp tác và làm bạn với nhiều quốc gia trên thế giới. Là Việt Nam là một quốc gia, là một nước có chủ quyền, độc lập, không có một quốc gia nào khác có thể áp đặt lên ý chí của người dân Việt Nam và chính sự độc lập chủ quyền của Việt Nam là do người dân Việt Nam quyết định. Thành phố này trước đây đã từng là một cái căn cứ quân sự của Mỹ, mà khi mà rất nhiều người Việt Nam và người Mỹ đã phải mất mạng trong cuộc chiến tranh rất đẫm máu. Ngày hôm nay chúng ta không còn là kẻ thù nữa, chúng ta là bạn bè. Giờ đây, giữa một thế giới đầy những xung đột và biến động, hơn ai hết, dân tộc Việt Nam, một dân tộc từng trải qua bao mất mát, hy sinh trong những năm tháng đấu tranh gian khổ, càng thấu hiểu những giá trị của độc lập, tự do và những khát khao về cuộc sống hòa bình. Hãy làm tất cả ngăn chặn xung đột và chiến tranh xâm lược, để những mùa xuân đâm chồi nảy lộc, để muôn ngàn hoa khoe màu đua sắc, để mùa xuân bình yên mãi đến với mọi nhà.